comment để ủng hộ tin nha. Bà để lại cho tôi 3 cái túi trước khi chết. Kể cho tôi nghe về thất đầu của bà. Giao cho người thứ 7 thắp hương chôn cất. Ngày tang lễ, tôi đưa cho người thứ 7 theo yêu cầu của bà tôi. Người đàn ông sau khi mở túi gấm mặt lập tức trở nên nhợt nhạt, bối rối chạy trốn khỏi hiện trường. Sau đó tôi mới biết, người đàn ông đó là một kẻ hiếp dâm. Tối nay hắn định giết tôi. Túi đầu tiên chứa hồ sơ của hắn. Túi thứ hai, anh ấy bảo tôi mở nó ra trước khi kết hôn. Chiếc túi này rất mỏng, chỉ có một chữ thoát. Tôi đã bỏ trốn. Nửa giờ trước đám cưới, tôi bỏ lại người bạn trai đã yêu tôi nhiều năm, chạy trốn đám cưới. Nhưng bởi vì trong túi gấm bà để lại chữ đó chạy trốn. Bà khi còn sống là thần bà nổi tiếng, đã nói với tôi trước khi chết nha đầu. Con có 3 kiếp nạn trong đời này có thể giúp con vượt qua 3 lần quỷ môn quan. Ánh mắt hắn dừng lại ở túi thứ nhất, nói khàn khàn, thất đầu của bà. Đưa nó cho người thứ 7 thắp hương. Lời nói chưa rơi, bà tắt thở. Ngày xuất quan, dân làng lần lượt đến. Khuôn mặt hầu hết quen thuộc. Tôi nắm chặt túi, đếm người thắp hương. Bên ngoài trời mưa tầm tã. Trong cơn mưa tối tăm, một người đàn ông mặc áo mưa bước vào. Vừa vặn là người thứ 7. Tôi chưa bao giờ gặp anh ta, không khỏi căng thẳng lên. Hương của người khác nhanh chóng được thắp lên, mà hương của hắn vẫn không cháy. Hắn không nói chuyện với khách như những người khác, mà là nhìn xung quanh một cách tự nhiên. Khi ánh mắt lạnh lùng của anh ấy nhìn vào tôi không cảm thấy lạnh. Lúc đi, cuối cùng tôi cũng có đủ can đảm để ngăn hắn lại. Chờ một chút, có một chút cảnh giác trong mắt anh ta. Tôi đưa túi cho anh ta. Bà tôi bảo tôi đưa cái này cho bạn khi bà chết. Trong khoảnh khắc, mặt hắn trắng bệch. Anh ấy hoảng sợ, liên tiếp đụng phải mấy người sau hoảng loạn chạy trốn. Tôi bối rối nhặt túi lên. Bên trong là một danh sách dài. Trương Lệ, Hứa Anh Muội, Đặng Huệ Phương, tim đập thình thịch. Trong danh sách, 2 trong số đó là những cô gái bị đánh đập gần đây trong làng. Họ biến mất trên đường về nhà từ buổi học đêm. Vài ngày sau thi thể trần truồng mới nổi lên sông. Nhìn thấy cuối cùng, trái tim tôi gần như vỡ ra khỏi lồng ngực, bởi vì cuối danh sách có viết tên tôi. Giang Tiểu Lý. Tôi sửng sốt. Đột nhiên nỗi sợ hãi ập đến trong lòng tôi. Chắc là kẻ hiếp dâm. Hắn đến linh đường hiển nhiên là để dò xét. Tôi lập tức gọi cảnh sát, nhưng lại bị cảnh sát lạnh lùng phản ứng. Chúng tôi không có danh sách nghi phạm, cũng không có bằng chứng hợp lệ. Hiện tại không có cách nào nộp đơn kiện. Mọi người tin tôi sau đám tang. Mẹ tôi đến muộn. Tôi nói với Miguel là tôi sẽ chuyển đến thành phố với mẹ. Mẹ tôi không đồng ý. Sau tai nạn của bố tôi, bà ấy tái hôn. Bà tôi khuyên, nhà đầu thông minh, trường học trong làng sẽ không trì hoãn con bé. Đưa nó vào thành phố đi. Tiền mẹ sẽ trả cho con mỗi tháng. Mỗi lần mẹ tôi đồng ý, đều tìm cớ để trì hoãn. Ví dụ như vừa thay đổi công việc, đang yêu, hôn nhân thứ 2, con trai chưa ra tháng. Hôm nay tôi thật sự sợ hãi. Cầu xin. Cuối cùng mẹ cũng nghiêm mặt. Đừng nghe lời bà con nói nhảm. Tội phạm cái gì? Bà chỉ làm con sợ thôi. Tìm chút cảm giác tồn tại. Mẹ Tiểu Lý không phải là tàn nhẫn. Điều kiện nhà chú Trương kém, và em trai con cũng vừa mới sinh ra. Nếu thật thông minh, học ở đâu không giống nhau. Tôi là người duy nhất còn lại trong phòng. Trong gió ngoài cửa sổ, kính bị gió thổi bay. Nửa đêm tôi không thể ngủ với đôi mắt mở to. Bỗng nhiên nghe thấy một tiếng động mạnh từ cửa nhà vệ sinh ở tầng dưới. Tôi đứng dậy, nhịp tim nhanh. Sau đó lại có tiếng cọt kẹt trên lầu. Người đó lên rồi. Ngay lập tức toàn thân tôi căng thẳng, cảnh giác trong lòng. Một cảm giác mát mẻ lan tỏa từ lưng. Bà từng dạy tôi nha đầu, sau khi bà đi, con phải học cách độc lập. Đừng sợ. Vượt qua nỗi sợ hãi, tôi đột nhiên tỉnh dậy, không còn ngồi chờ chết. Tôi ném cái ly từ ban công xuống tầng 1. Tiếng cốc rơi xuống đất, làm phiền sự chú ý của đàn ông. Tôi nhân cơ hội trốn vào phòng chứa đồ, ngay cả hơi thở cũng không dám thở, cho đến khi nghe thấy tiếng đóng cửa. Đi chưa? Tôi cẩn thận mở cửa. Đột nhiên trên mặt cảm thấy không khí khô. Người đó đứng ở cửa. Hắn không bỏ đi, chỉ giả vờ rời đi thôi, lặng lẽ chờ đợi. Sao bạn biết đó là tôi? Tôi không thể đấu tranh. Người đàn ông bóp cổ tôi. Sự tức giận cuồng loạn đã phơi bày bộ mặt thật của anh ta. Tôi đã làm rất cẩn thận, ngay cả cảnh sát cũng không tìm thấy tôi. Bà già chết tiệt. Sao lại biết những thứ này? Chắc là bạn. Bạn thấy không? Muốn tiền, muốn đe dọa tôi. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng, một tia sáng đột nhiên chiếu tới. Đầu tiên là chó cảnh sát. Người đàn ông nhìn thấy không tốt, quay người bỏ chạy. Cảnh sát đến, nhanh chóng dùng lực lượng cảnh sát đè anh ta xuống đất. Được giải cứu một cách thần kỳ. Thì ra mấy lão cảnh sát trong thôn mặc dù không muốn động đậy, nhưng điện thoại bà tôi để lại cho tôi chính xác là số của trạm gác bên cạnh. Một cảnh sát trẻ, xảy ra phụ trách vụ án hiếp dâm hàng loạt. Thêm vào đó, hôm nay tôi sẽ báo cảnh sát trẻ mới.
không yên tâm đến nhà tôi thăm tôi. May mắn thoát khỏi vụ cướp. Mọi người đều nói tôi quá may mắn, nhưng tôi biết không phải ngẫu nhiên. Tôi kinh hãi nhìn về phía bà. Trái tim được bao quanh bởi nỗi đau lớn. Những ngày trước khi chết, bà nội cẩn thận thông báo sổ tiết kiệm ở nhà, cuộc sống, thậm chí còn cho biết kênh mua dầu, muối, nước sốt và giấm. Tôi vẫn còn trong danh bạ điện thoại, viết ra số cần gọi khi gặp nguy hiểm. Lúc đó tôi không đến thăm, nói là tôi đã học lớp 3 rồi, biết gì cũng được, nhưng bà chỉ cười buồn. Nhẹ nhàng nói, Tiểu Lý, con vẫn còn nhỏ, bà ấy không yên tâm cho tôi, cho nên luôn âm thầm chúc phúc cho tôi. Bà để lại cho tôi trước khi chết 3 bộ dụng cụ, nói cho tôi biết ngày thứ 7 tôi giao cho người thứ 7 thắp hương. Ngày tang lễ, tôi đưa cho người thứ 7 theo yêu cầu của bà tôi. Sau khi người đàn ông mở túi xách, sắc mặt lập tức trở nên nhợt nhạt, bối rối bỏ trốn khỏi hiện trường. Sau đó tôi mới biết được, người đàn ông đó là một kẻ cưỡng hiếp. Tối nay hắn định giết tôi. Túi đầu tiên chứa hồ sơ của hắn. Chiếc túi thứ hai anh ấy bảo tôi mở ra trước khi kết hôn. Chiếc túi này rất mỏng, chỉ có một chữ: nếu tôi chuyển đến thành phố, bắt đầu cuộc sống dưới mái nhà. Cuộc sống bị cắt cụt chi, không có phòng riêng, giường gấp được đặt trên ban công. Mùa hè nóng mùa đông lạnh, sợ nhất khi trời mưa chỉ có thể ngồi trong góc. Mẹ thiên vị, cha dượng nghiện rượu, em trai 3 tuổi, thường ở trước mặt tôi mắng tôi ăn cơm muối không có gì. Cút khỏi nhà tôi không bao giờ cúi đầu, chỉ cần cầm chiếc túi đó. Tôi cảm thấy như bà vẫn còn bên cạnh tôi. Bà ấy luôn động viên tôi bằng nụ cười ấm áp. Tiểu Lý thông minh, làm gì cũng có thể thành công. Ở trường đại học, tôi đã gặp Cố Duy Chi, hắn lớn hơn tôi 3 tuổi, nhẹ nhàng và chu đáo, gia đình ưu tú. Lần đầu đến nhà tôi, mẹ tôi biết nhà anh ấy có điều kiện tốt, mở miệng đòi giá hồi môn 880.000. Tôi xấu hổ, nhưng Cố Duy Chi kiên định nắm tay tôi gì. 880.000 không thành vấn đề. Sau khi nói xong, anh ta nói thêm, nhưng không phải dưới hình thức tôi sẽ chuyển cho Tiểu Lý trước khi kết hôn. Số tiền này không phải là mua bán hôn nhân, mà là cho vợ tôi. Cô ấy đã phải chịu đựng quá nhiều ở nhà. Tôi sẽ không để cô ấy bị bất công nữa. Sau khi chấp nhận lời cầu hôn, tôi gần như không thể chờ đợi để mở túi thứ hai. Nhưng bà từng đặc biệt dặn dò, cái thứ hai phải đợi đến ngày cưới để tháo. Cho dù là thêm một ngày thiếu 1 giây cũng không được. Túi gấm này là vải thô màu xanh đậm, theo những đường vân kỳ lạ, không thể giải thích được, mang lại cho cảm giác bí ẩn và nghiêm túc. Tôi không dám làm trái lời dặn của bà, đợi đến khi kết hôn, ngày lễ, vào ngày cưới, cuối cùng tôi đã mở túi ra. Trong lòng tràn đầy mong đợi, tôi đã tưởng tượng vô số lần về những gì bên trong. Là tên của người chồng tương lai, là thời gian chúng tôi bên nhau đến già, hay là con của chúng tôi, nhưng bên trong không có gì. Chỉ có một chữ chạy đẫm máu. Bà tôi viết chữ này bằng máu. Chữ viết tay trong túi đầu tiên vẫn ổn định, và chữ chạy này, nhưng giống như cây bút cuối cùng người ta viết khi hết dầu và đèn tắt, đầy tuyệt vọng. Sau khi tôi bỏ trốn, điện thoại bị nổ tung, mẹ tôi gần như sụp đổ, nhắm mặt lại. Nhưng tất cả đã đến rồi, sao lại hối hận? Con nghĩ con giỏi thế nào? Không làm gì cả, mù mới nhìn thấy con. Bây giờ nhanh chóng quay lại xin lỗi Cố Duy Chi. Bạn thân cũng khuyên tôi, Tiểu Lý, có vấn đề gì không thể giải quyết riêng tư không? Cố Duy Chi đối với bạn tốt như vậy, đừng làm anh ấy thất vọng. Nỗi sợ hãi ban đầu dần dần phai nhạt, thay vào đó là sự trống rỗng và tội lỗi. Tại sao tôi phải chạy? Tôi không biết ở đâu. Tôi chỉ biết Cố Duy Chi mặc vesti và giày da đứng trên thảm đỏ, máy ảnh đầy mong đợi. Tôi quay đi, để anh ấy trở thành trò cười của người thân và bạn bè. Cuối cùng anh ấy gửi tin nhắn, giọng nói khàn khàn mệt mỏi. Tiểu Lý nói cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi đã làm gì sai? Có điều gì đó tôi không biết. Nếu có, xin vui lòng cho tôi biết. Chúng ta cùng nhau gánh vác. Vậy thì thay đổi như thủy triều đến, gần như không thở được. Đám cưới, mọi thứ đều ổn. Chẳng lẽ người thật sự muốn hại tôi là người nhà của tôi sao? Nghi ngờ đầu tiên của tôi là cha dượng. Hắn thích đánh bạc, đặc biệt là sau khi tôi và Cố Duy Chi ở bên nhau. Hắn càng ngày càng quấy rối chúng tôi. Trước đám cưới, ông ấy thậm chí còn vay tôi 300.000. Tôi đã từ chối ông ta. Hắn tức giận vì xấu hổ, đe dọa phá hỏng đám cưới của tôi. Nuôi mày lớn như vậy, làm phượng hoàng thì bỏ chúng ta đi. Không có cách nào không cho tiền không thể kết hôn. Ngày cưới, ông ấy không xuất hiện. Tôi lập tức về nhà tìm ông ta. Mẹ tôi nhìn thấy tôi trực tiếp mắng con còn có mặt mũi. Trở lại, hôm nay mặt xấu thế nào? Vốn là con rể, kết quả bị con tra tấn thành như thế này. Có phải bên ngoài có người đàn ông khác không? Tôi kìm nén cơn giận và bắt đầu lục tung căn phòng. Chú Trương đâu rồi? Mẹ tôi sốt ruột trả lời, anh ta đi công tác rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào đậu phộng trên bàn, cười lạnh một tiếng. Chúng ta đều dị ứng, chỉ có chú Trương thích ăn. Ánh mắt hắn bắt đầu né tránh, quả nhiên là hắn. Tôi bình tĩnh nói, không nói thì tôi sẽ báo cảnh sát. Lần trước ông ta cậy căn hộ của tôi để lại đủ bằng chứng để đưa ông ta vào tù. Mẹ tôi đang hoảng loạn. Anh ấy nói sẽ đi đám cưới. Muốn tiền cũng phải đợi bạn gia nhập gia đình rồi mới nói.
Tôi sẽ lừa chú Trương của bạn đến nhà kho. Trong manh mối rồi, ai biết bạn là rác rưởi như vậy. Tôi đã kiểm tra camera giám sát. Cha Dượng vẫn cãi nhau trong ngày cưới. Không phải hắn thì gặp. Khi tôi lạc lối ra đi, mẹ đột nhiên kéo tôi, con phải cẩn thận với bạn thân của con. Cô ấy có vấn đề, bạn thân nhất của tôi Tô Uyển Như. Cô ấy là bạn cùng phòng thời đại học của tôi, làm sao có thể làm chuyện này? Mẹ tôi tức giận tiếp tục nói sau khi con bỏ hôn. Mẹ đi xin lỗi Cố Duy Chi, nhìn thấy cô ta và Cố Duy Chi, nói con ở với anh ta vì tiền. Nói con có người khác ngoài kia. Mẹ đã ghi lại tất cả. Mẹ mở video ra, tôi nhìn thấy Cố Duy Chi trên băng ghế dự đám cưới, chán nản cúi đầu. Tô Uyển Như đang an ủi anh ta. Đối với Tiểu Lý, thực ra đã là người của người khác rồi. Tai tôi ù đi, không thể tin được. Từ những người bạn thân nhất của tôi, mẹ tôi tức giận nói, từ nhỏ con chỉ biết học, không nhìn ra tâm kế của người khác. Ai cũng có thể thấy được Tô Uyển Như thích Cố Duy Chi, luôn chờ các con có mâu thuẫn. Làm tiểu tam, Cố Duy Chi đẹp trai và cao lớn khiến cô ta say mê sâu sắc. Và Cố Duy Chi có cảm tình với tôi. Hắn hẹn tôi đọc sách chơi bóng, buổi tối tự học. Nhưng để không làm tổn thương Uyển Như, tôi đã từ chối. Đó là lần đầu tiên tôi tức giận. Bạn coi tôi như một món quà có thể tặng đến tặng kèm. Tôi thích bạn, chỉ quan tâm đến cảm giác của bạn. Bạn không ghen tị với Tô Uyển Như. Tiểu Lý, bạn có thích tôi không? Sau khi chúng tôi ở bên nhau, bạn học trong lớp bắt đầu nói Tiểu Lý nghèo như vậy. Đâu có, chỉ là một số người bỏ qua thôi. Có lẽ trên giường cũng rất giỏi. Tô Uyển Như tát đối phương ngay tại chỗ. Giữ miệng sạch sẽ. Ai dám nói Tiểu Lý không tốt. Chưa xong với tôi, sự hào phóng của cô ấy khiến tôi vô cùng hài lòng. Nó cũng khiến tôi tin rằng chúng tôi có thể làm bạn mãi mãi. Nhưng thật sự sau đó... Làm gì vậy? Tôi gọi cho bạn cùng phòng. Trong lòng đầy nghi ngờ. Trước đây, trong ký túc xá của chúng tôi, ngoại trừ tôi, bọn họ. Kết nối điện thoại, tôi giả vờ bình tĩnh, im lặng một chút, hạ giọng, giả vờ biết mọi thứ. Tôi biết rồi. Sao lại làm thế với tôi? Bạn biết về đám cưới chứ? Hơi thở nhanh chóng. Bạn biết rồi ư? Giọng cô ấy hơi bối rối. Tôi nhân cơ hội hỏi, tại sao tôi lại gọi cho bạn? Giọng nói của bạn cùng phòng trở nên bối rối. Không phải Tiểu Lý, tôi chưa từng tham gia. Tôi đã thuyết phục rồi, như thể các bạn sắp kết hôn rồi. Hắn không cam lòng cũng không có cách nào. Nhưng tôi không đổi túi của bạn. Trái tim tôi trùng xuống, chân tay như bị nước lạnh thấm vào. Bạn nói túi gấm đã bị thay thế. Sau nửa giờ, tôi gặp Uyển Như ở quán cà phê. Hắn vội vàng đợi đến phòng riêng, thấy tôi bước ra từ phía sau màn hình. Sắc mặt lập tức trở nên trắng bệch. Tôi nhớ khi chúng tôi uống rượu trong ký túc xá, tôi đã say và nói về túi gấm. Họ thắc mắc tại sao tôi lại như vậy. Tôi nói với họ đó là di vật bà để lại cho tôi. Phải đợi đến khi kết hôn mới có thể mở cái thứ hai. Tôi nhìn chằm chằm vào cô ta, ánh mắt lạnh lùng. Tại sao bạn lại làm điều này với túi của tôi? Uyển Như cuối cùng cũng bình tĩnh lại, nâng cằm, không còn sự gần gũi giả vờ trong mắt.